Sở hữu 32 đầu dao, 8 phôi đồng thời, giúp xưởng tăng năng suất, rút ngắn thời gian sản xuất. Kingwoodmac SD1200 được thiết kế dành cho các xưởng cần gia công số lượng lớn với yêu cầu cao về năng suất. Khả năng gia công đồng thời 8 phôi giúp tăng sản lượng, đặc biệt hiệu quả khi sản xuất các chi tiết với số lượng lớn. Hệ thống 32 đầu dao với 4 trục dao, đáp ứng linh hoạt nhiều công đoạn gia công trên cùng một hệ thống. Kết hợp cơ cấu xoay phôi 360 độ, máy có thể tiếp cận nhiều vị trí trên chi tiết, tăng khả năng gia công. Từ phay, khoan, xẻ rãnh đến lắc mộng, máy đáp ứng nhiều công đoạn trên cùng một hệ thống. Máy phù hợp gia công chân ghế, chân bàn, cột cầu thang, tay vịn, song cầu thang và nhiều chi tiết gỗ khác. Kingwoodmac SD1200, giải pháp gia công CNC tối ưu năng suất cho xưởng sản xuất hàng loạt.